Vớt ra. Chuẩn bị cách gà và đùi gà, cho gà vào giấy để khô. Các bạn lấy tăm hay gì đó để chọc cho dễ thấm bột hơn nha, bỏ xì đầu tương vô. Bột ớt. Trộn đều lên. Bột mì là thành phần chính tạo lớp vỏ giòn, bột ngô giúp tạo thêm độ giòn cho lớp vỏ. Bột nở giúp vỏ gà rán phồng lên và giòn xốp hơn. Một số công thức có thể thêm một chút bột cà ri để tạo ra một hương vị đặc biệt. Các loại bột vừa nãy, đập thêm của trứng, một chút nước vô. Nhúng gà vừa rồi vào bột. Nhúng và lăn. Bỏ vô chiên. Sau khi chín thì ta sẽ vớt ra. Rồi nhớ like video,